Ok. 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 Ngại là gì? Được chưa? Ok. Sẵn sàng chưa? Ok. Từ từ để kiếm chỗ là quay. Là đặt những câu vô cho chị Google và hỏi mày trả lời. Google nào? Câu hỏi đầu tiên, bà ngoại biết bà ngoại đang chuẩn bị làm gì không? Bây giờ hả? Ừ. Chuẩn bị làm gì? Chuẩn bị làm gì bây giờ? Giờ cô mà phải nó làm cái gì? Lại câu trả lời. Câu hỏi thành câu trả lời lại. Lên phòng làm bài rồi. Không. Ôi giờ cô làm gì bây giờ? Bây giờ nói ý của mày là sao? Chuẩn bị đi học lại. Thì đang phỏng vấn cho mày. Trả lời phỏng vấn. Đi trả lời phỏng vấn á. Ừ. Rồi đúng rồi, đúng rồi. Cái gì? Rồi. Hôm nay là ngày gì? Hôm nay ngày sinh nhật chị Uyên. Hôm nay là ngày sinh nhật của chị Uyên. Ngày sinh nhật của Uyên. Rồi. Cháu gái. Hôm nay là ngày nhiêu? Cái gì? Quay lộn. Ngày 17. Cô sinh nhật của ngày chị Uyên. Cầm 18 tháng 2 219. 219 hả? Bà ngoại có muốn đổi tên của con không? Nếu... No. Tại sao? Một tên thôi. Tên ở nhà gọi là ủ là đúng rồi. Và nhớ là ủ là tên mà dì đã đặt cho ủ. Uyên là phải đi theo cái ủ. Có tên nào khác trước đó không? Không. Em ý bằng đạt. Đan Uyên là Uyên ương đan kết. À. Đan lát thôi nha. Hồi trước tao cứ nghĩ là đan lát. Thì mẹ ơi. Hồi xưa bà ngoại muốn con trở thành người như thế nào? Con thì trở thành một đứa cháu ngoan. Ước mong vậy thôi, gia đình rồi có đứa cháu ngoan giỏi. Ủ cái gì cũng tốt rồi. Mấy quan tâm quan sát nhiều hơn xung quanh thì cũng tốt hơn. Nhất là đối với các em các em ở trong nhà. Đối với bé nào à? Thì tốt. Còn với sân xã hội. Hồi xưa bà ngoại có hay chăm sóc con không? Ngoại à, chăm sóc nhưng mà tại vì không có được thời gian nhiều, phải đi buôn bán nên có thời gian nhưng mà ít. Nhưng mà khi mày đẻ ra là tao rồi có mặt ở đó là thường cái người đầu tiên, là người đầu tiên đấy. Có đứa cháu đầu tiên nên cái gì cũng cái đầu tiên, cái gì cũng im đấy. Mình nghĩ con khó nuôi không? Hồi xưa thì khó về sức khỏe. Còn bây giờ khó nói. Câu hỏi tiếp theo. Hãy kể cho con một câu chuyện mà bà ngoại không thể quên về con. Hồi bé là lên động. Thế là hay nói cái câu bà ngoại không hiểu. Khi mà tập nói là nói cái câu bà ngoại không hiểu gì. Không hiểu là tốt hay xấu? Nhiều lắm. Kể một cái thử đi. Vì tao bón với nhà một thế nổ. Con à? Ghép gì? Từ nhiều. Tát hết mồ hôi. Mày bị rách chân đây bị biết té. À thường mẹ mày là thay vì là đưa mày đi bệnh viện cả không biết làm gì á, đi ngay đi đưa nó đi bệnh viện khâu nó lại chứ này nó cắt to bé. Bin nhớ một lần Bin thấy chị Uyên đang nhìn cái tính trên cái phòng. Bin vứt một quả bóng rồi làm chuyện trúng vào mắt gì nó khóc rồi. Ủa có à? Kể con điều mà mình thích và còn điều mình không thích. Thích học giỏi, Không thích. thích học ngu. Gì là sao? Con học tốt cho bản thân con thì mẹ mừng, nhưng mà cái không tốt của con ở đây là không giúp em giúp em để em học tốt hơn, thân thiết với em hơn. Phải xuống đến nhà với lại mọi người và biết làm việc nhà. Phải nói chung là cái gì cũng phải biết, làm con gái thì cái gì cũng phải biết từ nấu ăn rồi giặt giũa rồi quét nhà quét cửa, cái đó là phải có. Còn cái ưu điểm thì là tốt, là học thì giỏi, mà bảo thì cũng dễ nghe. Những thứ thích thì là đi chơi bóng chô này kia thì thích. Một thứ không thích thì là hay hét, hay giận dữ. Thứ thích là đi xe đạp nè. Để đi xe đạp với chị Uyên hả? Thứ hai là đi skateboard với chị Uyên. Thứ thích là hét ầm, là chơi xíu cho vui vẻ thôi, nhưng mà cứ lúc nào cũng hét lên thấy bực luôn. Hồi xưa bà ngoại bằng tuổi con, bà ngoại đang làm cái gì? Đang bị dồn, bị sức ép, học hành thi cử, mệt mỏi. Coi em như một con phước. Không được như con, nói đúng ra. Nhưng mà
ông ngoại chỉ học tới lớp 3 là phải ở nhà mà các em rồi đủ việc. Nếu mà Bin ở tuổi 17 Bin sẽ làm gì? Mình sẽ như chị Uyên mọi ngày vậy, ngồi ở nhà uống cà phê nữa rồi làm bài. Mẹ. Bin nghĩ gì về con bây giờ? Rồi nhưng mà ồ vẫn còn nãy lắm. Chưa tốt. Chưa tốt về cái gì? Nhưng mà Cụ thể chứ, nói chung chung được chứ. chung là để cho con thay đổi. Đoán là, để đoán là thay đổi. Không. Để từ từ để con thay đổi. Còn rất là nhiều lắm. Chưa có biết quan tâm, quan sát hết mọi người xung quanh cần Má nó đỏ nhỉ? nhất là việc nhà. Việc nhà em làm đấy thầy. Để gì nhắc nhở. Như nghĩ là người vui tính hơn, không có giận dữ gì hết, vui tính hơn thôi. 16. Tại sao? Tại vì chỉ có đó xíu thôi, cho một lần thôi. Vì tự nhiên tôi thấy chị ấy nó tức giận vì cái cảm nghĩ chuyện chị ấy muốn là một mình thôi. Ủa mình đó hả? Chứ không. Chị U trưởng thành chưa? Rồi 17 tuổi ông thì trưởng thành rồi mà. 18 mới trưởng thành chứ. Khi 17 là trên OKT mà. Chưa, Tại sao? chưa trưởng thành được. Ok. Mà trưởng thành làm cái gì? Bây giờ trong gia đình có nhà, có bà, có ông bà, có bố mẹ ở đây. Tốt mà Thì trưởng thành thì cũng tốt thôi. Nhưng mà trong cái phạm vi đó chứ không thể nào mà buông bỏ mà ra ngoài sống được. Chưa. Ok. Ok. Trưởng thành rồi. Tại sao? Chị Uyên có thể đi lái xe rồi. 17 là tuổi cho những cái gì? Mẹ đã bỏ mình ra. cho những ước mơ, cho những cái đây là cái tuổi đang mơ ước nhiều thứ. Hồi trước thì y chang nhưng mà cuối cùng Về cái thực hiện thăm được ước mơ. đấy. Nếu mà ước mơ cái gì á thì cố gắng đam mê đi theo. Ông ngoại có lời khuyên gì cho tuổi 17 không? Với tuổi 17 Về đấy xin chào, đấy xin chào. hai cái tuổi còn này sung mãn nhất với cương vị của cháu không? Cháu cảm nhận thế nào khi cháu tiếp xúc với ba mẹ, ông bà, anh em? Nếu chưa cháu cảm nhận cháu sung mãn rồi thì đó là ảo vọng. Còn nếu mà chưa thì cháu hãy coi lại, hãy phấn đấu lên, phía trước còn dài. Nếu với ông đây bạn cho cháu có một cái chiếc hồn thì cháu hãy tận dụng giúp ích cho chính bản thân cháu, gia đình cháu cùng với những người chung quanh cháu. Tương lai con dài cháu hãy nghĩ là mình là người để trên ban trong những người gì phải trả lại cho thái nhân, đó là trả lại cho thượng đế. Thế rồi. Ok. Cảm ơn của ông ngoại. Vỗ tay mọi người. Được. Cầu nguyện cho con được mạnh khỏe này, có cái ý thức cao để con để giúp đến mọi người. Biết cái mà tự vệ bây giờ mới bắt đầu tuổi lớn rồi, biết giao tiếp với mọi người, rồi biết nhận xét với mọi người trong cái mà khi mà đối diện với nói chuyện với họ đó, mình phải nhận xét như thế nào, như thế nào là mình như thế nào. Ở ngoài như vậy đó, trong gia đình thì đối xử tốt với ông bà bố mẹ. Bản thân con nó nói phải nghe, đi đâu thì phải đúng giờ đúng giấc về, làm việc nhà nhiều hơn thì ủa vẫn chưa biết làm việc nhà. Khuyên làm việc nhà nhiều hơn. Còn gì nữa, con gái mà lúc tại vì hồi xưa là hay bị đánh đòn về cái tội là viết chữ xấu đã vậy chứ còn ở dơ Có nổi dơ nào? với lại viết vẽ đầy lên tay đó. Hồi xưa đó là chuyện hồi xưa rồi. Thì bây giờ làm gì phải làm tới nơi đến chốn, đừng có bày ra không phải là gì phải làm. Nhớ là gì đã là sai cái gì là làm liền, đừng có bảo là đợi một chút là gì sẽ làm luôn. Nó tự làm rồi nó thấy nó bực bội, nó sai nó rồi mà nó vẫn không làm. Sai thì sai, có quyền không làm liền làm. Cũng như là cái quét cái nhà trên lầu đó, đợi chút cuối cùng gì cũng phải tự lên mình làm.
Rồi câu cuối. Mommy có thương con không? Mẹ nó không thương cha mẹ nó mày. Má ngoại không. Tức là mày có thương con như là bây giờ. Cái giọng mẹ đau la như là để Thái Bình thì không thể nào tôi mới nói được. Không thể nào nó có một cái đáp án cụ thể là ấy hay không. Ok. Đó xong câu trả lời. Cảm ơn mày.